Khoa, anh biết lỗi rồi. Cho anh một cơ hội nữa đi Khoa. Anh sẽ thay đổi mà. Anh không thể mất em được đâu Khoa. Sao anh mặt dày quá vậy? Anh hành nó chưa đủ hay sao? Cô im đi. Chuyện của tôi và Khoa, cô biết cái gì mà nói. Thôi gắm tao nói chuyện. Khoa, Tôi xin anh luôn á, anh làm ơn tha cho tôi đi. Chúng ta không thể nào trở về với nhau nữa đâu. Tôi hết tình cảm với anh rồi. tại sao vậy? Tại sao không cho anh một cơ hội? Em trả lời đi. Hay là em đã có người khác rồi? Hả Khoa? Hả? Hả? Tại sao vậy hả Khoa? Chơi cái thằng này. Trả lời Mày làm đi. gì vậy? Có không Khoa? Em có thằng khác rồi đúng không? Bỏ ra coi. Tao báo Khoa, bây giờ nha. cô buông ra coi. Tại sao vậy? Em mà không nói anh nghe là anh không có đi đâu. Bây giờ mày có đi không? Mày có tin tao liều chết với mày không? Tao liều mạng với mày đó. Đi đây. Cô Tê. Đi. Đi. Anh xin lỗi. Mày có sao không Khoa? Hay. Hôm nay nhóc gặp được tôi chứ? Trông tôi thế nào? Nhìn có già lắm không? Nhóc bị sao vậy? Anh đã không đến. Em đợi anh tới tận 6 giờ tối. Không thể nào. Đó giờ tôi chưa bao giờ thất hẹn với ai. Nhất là một người bạn đặc biệt như nhóc. Chắc phải có lý do gì đó. Hay nhóc gọi thử vào số điện thoại của tôi được không? 090 997 3221. Số máy quý khách vừa gọi không đúng. Xin vui lòng kiểm tra lại hoặc gọi. Số điện thoại này không còn sử dụng nữa. Kỳ vậy. Vậy nhóc thử gọi cho con gấm cho tôi xem. Số của nó là... Chị Hồng Gấm đi nước ngoài rồi. Em nghe cô Ngọc nói vậy. Chắc cô Ngọc sẽ biết thông tin gì đó. Để em đi hỏi cô Ngọc thử xem. Sao tự nhiên em trai hỏi về chuyện thằng Khoa vậy? Bộ em biết nó hả? Dạ. Anh Khoa là người quen đã lâu, nhưng mà mất liên lạc. Nay con vô tình biết được là anh Khoa từng thuê nhà ở đây, nên muốn hỏi cô thông tin về anh ấy thôi. Không thể nào như vậy được. Thằng Khoa nó chết cả chục năm rồi, em biết gì sao? Sao cơ? Đã có chuyện gì xảy ra với anh Khoa vậy cô?
Cô có thể kể cho con nghe được không? Tôi cũng không biết nữa. Nghe con Hồng Gấm nói lại là nó bị tai nạn ngoài đường. Ai, tội nghiệp. Số nó vậy mà khổ. Bị gia đình hất hủi. Tới lúc chết gia đình mới đón về. Lúc nó quen thằng bồ nó, bị thằng đó hành quá trời. Khi mà nó chia tay rồi tưởng nó thoát được cũng mừng. Ai về đâu, mấy tháng sau là gặp nạn đó. Vậy có cách nào liên lạc được với chị Hồng Gấm hay ba mẹ của anh Khoa không cô? À, sắp tới ngày giỗ nó nè. Năm nào ngày giỗ nó con Hồng Gấm cũng về hết trơn á, để viếng mộ nó. Để khi nào con Gấm nó về rồi cô báo cho con. Vậy là nhóc đã biết lý do vì sao tôi không đến gặp nhóc được. Không phải là vì tôi không giữ lời hứa đúng không? Tôi biết thế nào cũng có chuyện xảy ra nên tôi mới không đến được. Tôi đó giờ giữ chữ tín lắm á. Anh Khoa, chuyện như vậy mà anh còn giỡn được hay sao? Chứ chả lẽ cứ buồn vậy hoài sao? Ngày mai anh đừng đi ra khỏi nhà. Anh đừng đi đâu hết. Anh sẽ bình an vô sự. Khi nào tìm được cách rồi tính. Nhóc định làm gì vậy? Anh đưa em địa chỉ nhà ba mẹ anh đi. Em sẽ đến tìm hiểu xem ngày anh bị tai nạn là ngày nào. Mình sẽ tránh ngày đó ra. Anh đừng đi đâu hết. Anh sẽ bình an vô sự. Nhóc định đến gặp ba mẹ tôi thật hả? Lỡ họ không còn ở địa chỉ đó 10 năm trước nữa thì sao? Chưa thử sao biết được. Nếu họ không ở đó nữa thì sẽ có người biết thông tin của họ chứ. Mình sẽ thử hết mọi cách. Bộ anh không muốn sống tiếp sao? Sao em thấy anh có vẻ bình thản vậy? Tôi chỉ cố làm cho mọi thứ đỡ đáng sợ hơn thôi. Chứ biết mình sắp chết, ai mà chả sợ chứ. Anh đưa em địa chỉ đi. Ngày mai em sẽ tới đó tìm hiểu thử. Anh sẽ không sao đâu. Tin em đi. Cảm ơn nhóc. Nhóc, ngủ chưa vậy? Có chuyện gì vậy anh Khoa? Thì nhóc giúp tôi một chuyện được không? Chào bác. Cậu còn trẻ vậy, mà sao cậu quen được thằng Khoa vậy? Dạ không, anh Khoa là bạn học cũ của anh con, mà anh con đi nước ngoài 10 năm trước rồi. Biết tin anh Khoa mất cho nên anh con muốn tìm cách tìm hiểu xem thông tin như thế nào. Cũng may là còn chị Hồng Gấm giữ địa chỉ liên lạc của hai bác nên đưa cho anh con để con tìm cách liên lạc được với hai bác. Hồng Gấm, nó là người tốt. Nó tốt với thằng Khoa, đến cả khi mất rồi nó vẫn tốt. Mà sao năm nay vẫn chưa thấy nó về thăm ông nhỉ? Mọi năm, nó vẫn về thăm tụi mình trước ngày giỗ mà. Chắc nó bận công việc á, nên nó không về kịp đó bà. Đã có chuyện gì xảy ra với anh Khoa vậy bác? Thằng Khoa nó ra ở riêng. Khi tai nạn xảy ra, Gấm nó báo tin, hai bác mới biết chuyện. Thằng Khoa nó bị tai nạn khi đang đi trên đường, đi công việc gì đó. Cũng do tôi với ông phải chi ngày đó cho nó về nhà mình ở, thì đâu có chuyện gì xảy ra.
Khi hai bác nghĩ tới chuyện này, đều thấy rất là hối hận. Không thể nói với nó là hai bác thương nó biết chừng nào. Dù hai bác không thể nói với nó câu đó. Con à, Ngày anh bị tai nạn là ngày 17 tháng 7. Vậy hôm nay bên anh là ngày mấy vậy anh Khoa? 16 tháng 7. Hên quá. Ngày mai anh đừng có ra khỏi nhà nha. Anh nhớ nha. Nhất định là không được ra đường vào ngày mai á. Vậy là hôm nay tôi vẫn được ra đường đúng không? Thôi, anh ở nhà đi. Mà anh đi đâu hả? Cảm ơn các bạn đã ủng hộ bộ phim đến giờ phút này. Hy vọng là mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ bộ phim sau khi tập 3 này kết thúc. Tại vì là có một vài dự định nho nhỏ mà công ty và đoàn phim muốn mang đến các bạn trong vòng 1 hoặc 2 tuần nữa, nên bộ phim sẽ chưa có cho các bạn biết được kết thúc trong tập này đâu. Thì các bạn cứ ráng đợi xem kết thúc của phim như thế nào nha. Thì Khoa hy vọng là đó sẽ là một cái điều đặc biệt mà đoàn phim và công ty Vega muốn gửi đến các bạn. Lúc mà nhận được kịch bản á, là lúc mà đọc kịch bản rồi thấy cảm thấy cái phim này nó phi thực tế, nó phi thường kinh khủng luôn. Bắt đầu cái tự nhiên cái đọc kịch bản cái đổi như cái hết trơn luôn. Mà cảm giác là cái người viết cái kịch bản này rất là hay, công nhận. Cảm thấy cái vai của mình hả? Nó dễ thương, nó chung là nó thương bạn, nói chung là có một cái tình cảm nào đó trong cái phim rất là dễ thương được thực hiện. Chẳng thì Khoa cũng mới biết gần đây thôi, thì mới đầu nhìn bạn ấy thì có vẻ là bạn hơi dữ và có vẻ khó chịu, nhưng mà khi mà tiếp xúc thì Gấm rất là thoải mái và nhiều khi rất là ngây ngô, hồn nhiên một cách hơi bị quá đáng. Nhưng mà đó là một cái tính cách tạo nên chuyện thú vị của Gấm, và Gấm luôn là một cái cây làm hài cho mọi người mỗi khi mà bị căng thẳng trong đoạn phim. Cách diễn của Gấm rất là tốt và Gấm rất là chuyên nghiệp trong công việc. Đó là một diễn viên mà rất thích. Ngoài đời hả? Khoa là một cái người mà tính tình thì cũng dễ thương mà được cái tửng tửng. Khoa là một cái người mà luôn luôn để ý tới những cái thứ xung quanh dù chỉ là nhỏ nhất. Khoa nói chung là Khoa để ý tới những cảm xúc của người đối diện mình để làm cho những dung hòa những cảm xúc đó với nhau. Vì lúc mà Khoa có thể làm cho người ta vui trong những lúc mà người ta buồn nhất. Chung là ổng chỉ tội cái là ổng hay trễ giờ thôi, chứ ổng là chuyên gia, ổng là giờ dây thun, nhưng mà được cái lúc nào mà tới cũng làm bộ mặt đáng thương để cho người ta bỏ qua những cái sai lầm của mình đó. Cho nên những cái chuyện đó là Gấm không có chấp nhất. Nói về Khoa thì chị biết Khoa cách đây cũng 10 năm rồi. Chị em bắt đầu gặp và đi chung đó từ lúc mà Khoa còn là học sinh lớp 12 rồi. Thì Khoa biết chị Ngọc cũng được cả chục năm rồi, hai chị em cũng chơi chung với nhau rồi cũng làm nhiều dự án phim chung. Chị Ngọc rất là dễ thương và rất là đúng giờ, rất là vui tính và lúc nào cũng ủng hộ những công việc của Khoa. Nhưng mà lúc đó là thời cũng không có rồi, cho nên đã tạm ổn cái vai mình tròn vai thôi, chứ theo Ngọc thì vai Ngọc gì cũng chưa rồi, xuất sắc. Cứ chửi thì thanh phấn đúng tính cách của chị á. Chị Vậy hả? chị hoa hậu quá à. Bà nghiêm túc quá à. Trời ơi, tôi được nhận cái kịch bản đâu, tới chừng tôi quay rồi mới đưa cho tôi một cái tờ giấy nè, lời thoại của chị nè, chị đọc đi. Rồi lúc đó tôi mới biết được là cái vai tôi vai gì, lời thoại sao đó, chỉ có 5 phút để học thuộc lời thoại thôi và bấm máy quay liền. Có kỷ niệm vui đó là những ngày Khoa đi đúng giờ. Cả đoàn phim ai cũng vui hết và tôi là người vui nhất. Đạt thì Khoa cũng ít tiếp xúc, tại vì cũng mới biết Đạt ở đây là khi mà Đạt thấy Khoa casting một cái dự án phim trên mạng và Đạt cũng có phải tham gia gửi hồ sơ gửi tên Đạt cũng 2-3 lần thôi. Nhưng mà khi mà làm cái phim Last Wife này cũng là lần đầu tiên mà làm phim luôn á. Đạt tạo một ấn tượng tốt là Đạt diễn rất là phát tâm, rất là đúng giờ hết trơn. Và đúng giờ một cách rất là ngạc nhiên đó là hẹn khoảng 11 giờ ra 10 giờ 59, 58 tôi đã có mặt rồi. Đó cũng là một tính cách mà Khoa rất là thích. Thì thật ra là Đạt là học chuyên ở bên kịch nói thôi, nhưng Đạt muốn thử sức mình với cái vai trò phim, nên
cũng cảm ơn Khoa đã tin tưởng và trao cái vai này cho Đạt. Cái nhân vật này ban đầu nhận vai thấy cũng hay, thú vị, cũng thử sức mình, tới mình không phải là cái kiểu mà điệu cán đến như vậy, cũng không phải là hư hỏng vậy. Mình cũng muốn thử sức mình coi là sao. Hoàn toàn 100% được trai thẳng. Khoa là người nhiệt tình, thật thà, nói chung là chu đáo, một người đạo diễn trẻ tài giỏi, chu đáo nên lo cho diễn viên từ A đến Z luôn. Xuân thì Khoa làm việc cũng chung cũng được nhiều dự án phim rồi. Dự án phim mà làm nhiều nhất đó là Selfie Girl, đó cũng là dự án đầu tiên mà Khoa làm với Xuân. Thì cách mà Xuân làm với Khoa cũng rất là thân thiện, cởi mở và rất là nhiệt tình. Thì nói chung là Khoa thấy những diễn viên của Khoa ai cũng nhiệt tình với Khoa hết. Khoa thấy rất là ngại khi mà những người chúng ta cũng nhờ vả họ giúp mà họ không bao giờ họ phàn nàn hay là họ không yêu cầu gì hết á, thì mình thấy rất là quý người đó. Tâm thì thường hay thất hẹn, hay trễ hẹn nhưng mà thất hẹn 11 giờ thì 11 giờ 45 có mặt. Thì lúc nào cũng làm cái mặt dễ thương rồi cái giọng đáng yêu, xin lỗi anh Khoan có điều giận em là không bao giờ la Tâm nữa hết. Rồi thì cũng vô tình là vì có duyên mới gặp Tâm thôi, tức là Khoa đi quay một cái show cho một công ty mà công ty đó là Tâm là thực tập. Thì mới đầu tại vì Khoa thì tính Khoa là Khoa rất là không thích những người nào đẹp trai, không có thích chú ý, là thấy Tâm hồi ăn đẹp trai thì không quan tâm. Thì Tâm đi theo công ty thôi, xong rồi cũng gặp Khoa bên cái bộ phận bên quay phim, mà Tâm chả biết Khoa đã đóng phim hay là gì hết, như những người bình thường. Kết bạn Facebook thôi, thì từ đó mới biết là Khoa đóng Best Gay Friend. Tâm chưa bao giờ coi phim đấy bây giờ luôn, cũng không biết luôn. Cái là cứ lo đi làm, lo nói chuyện với bạn bè này kia, cái xong rồi cũng ngồi trên bàn ăn nói chuyện này kia, thấy nó cũng cởi mở thân thiện, cái xong cũng bắt đầu nói chuyện này nọ. Cái vô tình là Khoa cầm điện thoại ra selfie chung một đám, thấy bạn Tâm cười lên hình rất là ăn ảnh, là Khoa nói rồi ăn ảnh gì mà sao không có đi là quay quảng cáo hay là quay MV chụp hình này kia, hơi phí. Thế là Khoa bắt đầu Tâm mới kêu Tâm đi chụp, đi quay những cái dự án hoặc cái MV hoặc quảng cáo thì khi mà Khoa có show. Kết bạn Facebook thôi, rồi từ đó mới biết là Khoa đóng Best Gay Friend. Tâm chưa bao giờ coi phim đấy bây giờ luôn, tại bây giờ thì mới coi được. Thì Tâm thấy Khoa chung là giỏi, cái tính bình thường thì hay kiểu tính thấy sao nói vậy, nhưng mà bên trong thì nó lại khác, kiểu Khoa là một người rất là tình cảm. Dịp không có anh Khoa ở đây thì cũng tiện là nó xóa Khoa tí. Đó là Khoa có những cái điểm yếu. Thứ nhất là nãy em nói lúc đầu là thẳng tính, cho nên đôi lúc nó sẽ không có tốt cho Khoa trong cuộc sống cũng như trong công việc. Rồi là cái vấn đề này thì những người mà kiểu thân thiết với Khoa thì sẽ biết là Khoa chỉ có nói thôi, không bao giờ để bụng, người ta sẽ hiểu được. Còn những người ví dụ như là những người trên mạng xã hội ấy, hoặc là những người không thân thì người ta sẽ không hiểu được, người ta sẽ đánh giá là Khoa người như thế này, Khoa người như thế kia, sẽ đem những cái tiếng không tốt với Khoa. Mặc dù là cái tài năng thì Khoa có thừa, năng lực thì Khoa có thừa. Tâm thì là cũng là một cái cậu bé rất là thích tìm tòi, tò mò về rất là nhiều thứ, chịu gây thôi. Chơi với Tâm nhiều Khoa biết Tâm giống như là một sói ca điển hình vậy. Là Tâm có thể là chơi được đàn guitar, piano, hát cũng hay, biết nấu ăn, mê đá banh. Nói chung là tất cả những cái tính cách mà sói ca có thể có và bất kỳ ai cũng có thể thích. Đó là lý do vì sao mà Khoa nói là Tâm là cái mẫu người điển hình mà Khoa muốn làm người yêu. Có người yêu chưa? Em á hả? Hiện tại bây giờ có. Nam hay nữ? Nam. Nữ. Tội nghiệp Khoa quá, tí thì nó không có lại chết cười luôn. Có người nào hoàn hảo của Khoa hả? Tâm. Phán đoán thì chắc có. Em nghĩ là có. Tâm sẽ hành động gì? Tâm sẽ phản ứng ra sao nếu như mà có một ngày nào đó mà Khoa nó tỏ tình với Tâm? Khoa tỏ tình chắc không có ngày đấy đâu, cho nên em cũng chưa biết là làm như thế nào. Em thấy cũng hơi bất ngờ, tại vì lên phim thì thứ nhất là phim cũng rất là đẹp,
Thứ hai là mọi người không đón nhận cái kịch bản, kiểu là mọi người cũng khen nó kịch bản hay, cho nên em cũng rất là mừng cho anh Khoa. Nhưng mà có một số comment về cái ngoại hình của anh Khoa em thấy là không nên cho lắm, tại vì em nghĩ là cái thời đại bây giờ thì cái việc nội dung tốt á, em nghĩ là nên đề cao hơn là cái việc mà có ngoại hình tốt. Tại vì ngoại hình nó chỉ là một cái phần nho nhỏ thôi, bây giờ ai cũng có thể đẹp lên được vì phẫu thuật thẩm mỹ mà. Còn cái tài năng thì là chỉ có một số người có được. Mình tên Linh. 17 tuổi, hiện là học sinh lớp 12 của trường Trung học phổ thông Võ Thị Sáu. Đúng đúng. Một câu chuyện dễ thương, thực tế, có logic, nó nhẹ nhàng nhưng mà sâu sắc. Nói chung là Là em cực kỳ thích hai anh là anh Tâm với anh Khoa luôn. Anh diễn rất là đạt, mà thì em nhìn em cứ tưởng couple thật ngoài đời nên vị diễn nó mới đạt tới như vậy. Lúc mà vô coi fanpage coi page của hai ảnh thì thật sự là rất là ức chế, tại vì thừa nhận cũng không chịu mà không thừa nhận cũng không chịu luôn, coi rất là ức chế luôn á. nói chung là một phụ nữ thì cũng rất mong điều đó, thì âm thầm mong thế thôi, còn chuyện đó thì tùy vào cái người chính nữa chứ. Có chứ, đó là một hy vọng của tất cả mọi người chứ không phải một mình gắm đâu. Khoa với Tâm mà thành một cặp thì giống như là tiên đồng một nữ. Nhưng mà hai người đó thành couple ngoài đời thực thì điều đầu tiên là em sẽ tung bông, tung hết tất cả các bông nhà em có bông gì em cũng sẽ tung hết lên luôn. Xong rồi em sẽ tung qua bông của nhà hàng xóm, xong rồi tung qua bông của nhà của hàng xóm. Xong rồi em sẽ tự mua bông gì em tung tiếp, em tung đến khi nào mà hết tiền thì thôi. Chị có ủng hộ cặp đôi Khoa Tâm không vậy? Không. Vì sao á? Vì sao chị? Không thích thì không ủng hộ, không có vì sao, đơn giản là như vậy. Có thể Rất nghĩ là dưới bàn tay của Khoa thì một thời gian nào đó Tâm sẽ lung lay. Dạ có, điều đương nhiên 100% luôn. Anh Tâm, anh cố gắng bị bẻ cong nha, em chỉ trông chờ đến giây phút này thôi á. Một giây phút duy nhất mà em trông chờ trong cả năm đời em luôn. Dạ em thích chị Ngọc nhất, tại vì chị Ngọc chửi rất là hay. Em rất là ghiền tiếng chửi của chị Ngọc. em muốn gửi lời tới anh Tâm là mong tình bạn của hai anh Tâm anh Khoa được mãi mãi và lâu và dài. Còn cho chị tình cảm đó thì Thì kết thúc của bộ phim á là Khoa sẽ mất. Thì theo em lý do vì sao lại xảy ra chuyện như vậy? Có thể là do anh Đạt, tại vì em nghĩ là có khả năng là anh Đạt sẽ vì yêu anh Khoa quá mà có thể làm hại đến anh Khoa. Thì em có nghĩ rằng Tâm sẽ cứu được Khoa ở cuối phim không? Dạ có thể. Nhưng mà cái điều đó thì em thấy nó cứ kỳ sao, nhưng mà nếu mà anh Tâm mà cứu được anh Khoa ở cuối phim thì chắc là em sẽ rất là vui, cũng như là em sẽ ủng hộ couple này nhiều hơn. Giờ em chưa được biết kết quả của bộ phim không? Nhưng mà theo em thì em thích bộ phim happy ending hay là sad ending? Dạ, đương nhiên là happy ending rồi. Tại vì anh Khoa em thấy nhiều khi cũng tội nghiệp, thấy trên Facebook thấy cũng lâu lâu cũng than thiếu trai, xin lỗi anh Khoa. Nhưng mà nên vậy em rất là muốn anh Tâm làm bộ của anh Khoa trong phim cho anh Khoa anh biết được cái mùi vị của tình yêu là gì. Đọc những cái comment mọi người trên mạng rồi này kia chê là Khoa xấu hơn so với vai diễn của mình, bla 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 á, thì cảm giác của Khoa thế nào? Thật sự thì Khoa quen với chuyện đó từ lâu rồi, từ hồi mà mới kết dây fan tới giờ á. Thì nói chung là tự bản thân mình cũng tự biết là mình không đẹp, nhưng mà mình cũng không thích cái cách mà giống như là người ta nói kiểu dạng xúc phạm mình á. Đôi khi là mình đâu thể nào mình đứng trước mặt người khác thì mình nói thẳng là ơi bạn quá xấu thì mình cũng rất là bất lịch sự. Mà có vẻ là như là mấy bạn ấy thì cứ nghĩ là mình ở trên mạng á thì người ta không biết mình đúng quá gì mình nói, thì để vậy không hay. Thì có nhiều người nói Khoa là Khoa nên im lặng cho qua đi, Khoa nghĩ là cứ để vậy hoài á thì những người ấy, những cái bạn đó sẽ nghĩ mình hay và sẽ đi xúc phạm không chỉ riêng mình mà những người khác nữa. Thì nên mình cũng nên nói một cái gì đó để cho họ thấy là mình cũng không có phải là người cam chịu, mình không thích cái cách họ nói chuyện gì đối với mình. Khoa là một đứa rất là xéo sắc, khi mà ai mà comment mà chê cái bay vô chửi liền, thì lúc đó cái hình tượng của Khoa có bị sụp đổ hay thay đổi nào trong em không? Dạ không, em thấy
vẫn dạy em Huynh. Tại kiểu như em biết là mỗi người một tính, nên nghĩ anh Khoa tính như thế nào thì đó là do con người của anh Khoa chọn thôi. Ví dụ như tính em nhoi hay là tính anh Khoa xéo sắc thì đó là chuyện bình thường. Nếu như mà anh Khoa như thế nào nữa thì em vẫn hâm mộ ảnh thôi, bởi vì ảnh rất là giỏi. Em thật sự là em nể ảnh từ những cái phim đầu tiên của ảnh kìa. Vừa biên kịch nè, vừa đạo diễn nè, còn vừa là diễn viên nữa. Thì cái quá trình làm việc có khó không Khoa? Thực sự là ôm đồm tất cả mọi thứ như vậy thì nó làm nó có mặt lợi, tức là mình có thể control được hết mọi cái công việc trong đó, nhưng mà nó có mặt hại là nó khiến là mình không thể nào mà hoàn thành tốt cái gì hết. Tức là khi mà Khoa mà vừa quay vừa đạo diễn mà vừa làm diễn viên thì đôi khi Khoa sẽ mệt hoặc là Khoa sẽ bị đơ, mà mình thì lúc mà mình quay mình đâu có biết là mình diễn như thế nào đâu. Cũng mấy bạn kia thì cũng lo làm những công việc riêng của mình rồi thì cũng không thể nào mà nhắc cho mình được, thì đôi khi là cái vai diễn của mình lên phim nó sẽ không tốt bằng người ta. Phim anh Khoa nó có một cái gì đó nó thu hút được em hơn, bởi vì phim giới trẻ hiện bây giờ nó cứ kiểu một màu, với lại nó thật sự là nó rất là, nó khiến em cảm thấy nó trẻ trâu sao á, nên em không có quan tâm. Em chỉ thích phim của anh Khoa bởi vì có những cái phim nó rất là nhân văn, cũng như những cái phim mà nó khiến cho em phải là nghĩ là mình phải như thế nào đó. Em rất là mong muốn là anh Khoa sẽ có thêm nhiều tiền, không phải đi cầm cố thêm bất kỳ cái nào, cũng không phải bán thêm bất kỳ cái máy nào nữa, bởi vì em cảm thấy em rất là tội cho anh Khoa, bởi vì em không có góp được gì cho anh Khoa hết trơn á. Mà thấy anh Khoa mà cứ vì kiểu như vì làm phim mà phải bán những món đồ anh thích thì thật sự em cũng rất là tiếc cho anh, và em mong muốn là sẽ có thêm nhiều nhà tài trợ sẽ giúp cho anh nữa, cũng như là nếu như mà em có thể thì em sẽ giúp cho anh hết sức, cũng như cũng mong được vô phim của anh một lần cho biết. Tâm cũng thay mặt anh Khoa cũng như Tâm cảm ơn mọi người đã ủng hộ Tâm với anh Khoa xuyên suốt bộ phim này. Thì tất nhiên là khi trong cuộc sống nó cũng có những cái bất cập nhất định, thì có những cái mà sai sót gì trong bộ phim hoặc là sai sót gì đấy mọi người bỏ qua, tiếp tục ủng hộ anh Khoa cũng như là Tâm. Xin cảm ơn mọi người. Được một số bạn ủng hộ phim Khoa là đang cũng vui rồi, mình cũng là một nhân tố để góp phần để làm được một bộ phim. Mừng phim Khoa. Cũng nhân dịp này thì Ngọc cũng cảm ơn các bạn đã theo dõi những dự án của Khoa cũng như là theo dõi những bài viết của Ngọc. Rất mong các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ liên tiếp trong những dự án sắp tới. Chúc mọi người xem phim thật là vui vẻ, và cũng như là mọi người hãy tiếp tục ủng hộ cho anh Khoa để anh Khoa có thêm nhiều cái động lực và cố gắng để thực hiện thêm những bộ phim hay hơn nữa. Và cảm ơn anh Khoa đã cho em thấy được những cái thước phim thật sự là đẹp, thật sự là ý nghĩa đến như vậy. Cảm ơn rất là nhiều. Chúc cho những bạn khán giả mà đang coi cái clip này á, bạn nào mà chưa có cặp có đôi á thì sớm sẽ được tìm được một nửa của mình. Chúc cho những bạn nào cảm giác mà thích Khoa ra những nhiều bộ phim á thì Khoa sẽ cố gắng ra được nhiều bộ phim cho các bạn coi hơn nữa. Chúc các bạn có thật nhiều sức khỏe. Cảm ơn ạ. Hy vọng là họ vẫn sẽ tiếp tục ủng hộ những cái dự án sắp tới của Khoa, cũng như Tâm và Xuân và Đạt và Chị Ngọc, Gấm và tất cả những diễn viên. Thì Khoa hy vọng là mấy bạn sẽ tiếp tục anti Khoa để coi tiếp những dự án của Khoa, thì đó cũng là một cách để gây sự chú ý và gây sức hút. Nói chung là Khoa không thích kẻ thù, nghĩ là làm bạn thì vẫn sẽ tốt hơn. Thì có thể là do các bạn hiểu lầm Khoa, các bạn chưa có hiểu được cái tính cách của Khoa như thế nào, thì hy vọng là sau một thời gian anti Khoa nhiều hơn, hoặc là tìm hiểu soi mói những cái quá khứ gì đó của Khoa, thì các bạn sẽ hiểu Khoa hơn, và hy vọng là các bạn sẽ không còn ghét Khoa như xưa nữa. Xấu lắm. Trời lên thật tại Khoa phim còn bị ta chửi xấu kìa. sáng quá. Sao em không chụp 360? Không yên là 2 chục hình. Thôi mày em về mày cầm lại mình thờ không đi.